Mấy trái dưa mình vừa mới tách xong là dưa ngọn đó mọi người. Dưa ngọn là cây dưa ra trái đợt 2, đợt 3. Sau khi mình thu trái đợt 1 rồi thì mình sẽ dưỡng cây để cây ra trái tiếp. 35 ngày sau thụ phấn thì trái dưa của mình đã đủ ngày tháng rồi, đã chín rồi, thu được rồi. Và nếu như mọi người không nhớ ngày thụ phấn của mình thì mọi người có thể nhìn vào tua cuốn. Xin chào mọi người. Video trước thì mình đã chia sẻ mọi người cách chăm bón cho cây dưa hấu giai đoạn đầu rồi. Để tiếp nối cho video trước thì video này mình chia sẻ mọi người cách quản lý những bệnh thường gặp trên cây dưa hấu, cách thụ phấn, cách bón phân sao cho trái dưa hấu nhanh to, đạt được trọng lượng và chất lượng. Để không bỏ lỡ những video mới thì mọi người nhớ nhấn nút đăng ký kênh miễn phí tại đây. Nhấn rung chuông bật thông báo lên để khi mình ra video mới thì mọi người là người đầu tiên xem video nha. Rồi giờ mình sẽ bắt đầu vào nội dung của video hôm nay. Để quản lý hết những bệnh thường gặp trên cây dưa hấu thì mình sẽ chia ra hai nhóm côn trùng gây hại. Đầu tiên là nhóm côn trùng hút chích. Côn trùng hút chích là những con mà cắn phá trực tiếp lên trên bộ lá đó, như là bọ trĩ, rầy, rệp, nhện đỏ và còn rất nhiều loại côn trùng khác nữa. Ngoài cái nhóm côn trùng hút chích trên bộ lá này ra thì còn một nhóm gây hại nữa, đó là nấm bệnh và vi khuẩn. Và những cái con mà gây hại dưới đất làm ảnh hưởng tới mùa vụ nhất là con tuyến trùng. Tuyến trùng là nó làm cho cây mình bị héo xanh, cây chết đột ngột đó mọi người. Và cái nhóm vi khuẩn và nấm bệnh này nó gây hại rất là dữ dội. Nó gây hại từ bộ rễ lên tới ngọn, không chừa một chỗ nào trên cây dưa hết. Ngoài ra còn có những bệnh thường xuất hiện trên lá dưa và thân cây dưa như thán thư, xì mủ, xương mai, phấn trắng. Rồi những bệnh này mình cũng phải chủ động phòng trước khi cây bị, đừng để cây bị bệnh rồi mới chữa thì rất là mất thời gian mà hiệu quả sẽ không cao. Và trên cây dưa còn rất nhiều loại côn trùng hút chích và rất nhiều bệnh khác nữa. Mình chia sẻ tới đâu thì mình sẽ nói tới đó nha mọi người. Cách phòng và trị côn trùng hút chích cắn phá trên bộ lá thì video trước mình đã chia sẻ rất là chi tiết rồi, video này mình sẽ không nhắc lại nữa. Để phòng tuyến trùng và nấm bệnh gây hại trên bộ rễ thì mình có sử dụng đây là chế phẩm nấm đối kháng Trichoderma của hãng S-Farm. Cách dùng nấm Tricho thì mọi người có thể rắc trực tiếp nấm lên trên chậu đang trồng cây cũng được, hoặc là mọi người pha với nước tưới cho cây cũng được luôn. Thì cách pha nấm Tricho với nước là mình sẽ sử dụng 100g nấm Tricho mình pha với 10 lít nước. Tiếp theo thì mình sẽ cho nước vào trộn đều lên và múc tưới thôi. Thường mọi người dùng nấm Tricho sẽ có màu trắng, nhưng riêng sản phẩm này có màu hơi xám xám là do nhà sản xuất có bổ sung thêm phân humic. Phân humic thì sẽ giúp cho cây trồng được khỏe rễ và phát triển nhanh. Mọi người trồng dưa thường bổ sung thêm phân humic để cho cây dưa mình nó phát triển nhanh. Và khi mình sử dụng nấm Tricho mà có bổ sung thêm humic như vậy là cây của mình vừa được kiểm soát mầm bệnh nè, và vừa được bổ sung thêm phân humic. Một công đôi việc, không cần phải tưới 2-3 lần đỡ mất thời gian. Và khi mình tưới nấm Tricho vào trong đất là mình đang bổ sung thêm nấm đối kháng vào trong đất. Và nấm đối kháng sẽ giúp kiểm soát mầm bệnh trong đất và cải tạo cái nền đất của mình thêm màu mỡ và tơi xốp. Và khi mình trồng dưa hấu vào mùa nắng thì tầm 7 đến 10 ngày mình tưới nấm Tricho một lần cũng được. Còn nếu như mọi người trồng dưa hấu vào mùa mưa thì mọi người phải tưới thường xuyên hơn nha. Hồi nãy mình tưới nấm Tricho xuống đất là để phòng bệnh dưới đất, phòng bệnh cho bộ rễ. Bây giờ mình sẽ dùng nấm Tricho để mình phun lên lá để phòng bệnh trên lá. Cách pha nấm Tricho để phun lên lá thì mọi người cũng pha giống y như mình tưới xuống đất vậy đó. Với nấm Tricho này thì mình không giới hạn số lần phun. Những ngày nắng đẹp bình thường thì 7 ngày mình phun một lần cũng được. Còn như những ngày mưa nhiều, mưa liên tục thì mọi người phun thường xuyên hơn. Rồi khi cây dưa hấu chuẩn bị chạm vàng, bây giờ cây cũng được khoảng 18 lá thật rồi đó, mình chuẩn bị cho cây ra hoa và thụ phấn. Cây dưa hấu sau khi mình đã chọn được 2 nhánh chính mình cho bò lên vàng rồi thì phía dưới gốc nó sẽ ra thêm rất nhiều nhánh phụ khác nữa. Một cây dưa hấu thì mình chỉ giữ lại 2 nhánh mình đã chọn đó thôi. Cây dưa hấu nó có ra thêm bao nhiêu nhánh nữa, nhánh có đẹp tới đâu thì mình cũng cắt bỏ hết nha. Mình nuôi nhiều nhánh quá thì cây dưa hấu nó không đủ sức để nuôi trái. Mình cần cây dưa hấu có nhiều lá để nuôi trái, nhưng một cây dưa hấu nó có 2 nhánh và nó có bao nhiêu lá đó là được rồi, không cần nuôi thêm nhiều nhánh nha mọi người. Rồi khi mình cắt bỏ bớt những cái nhánh mới ra sát gốc thì mình cắt luôn những cái lá nằm sát gốc nha. Từ gốc đếm lên mình cắt bỏ khoảng 2-3 lá thôi. Tiếp theo thì mình chia sẻ mọi người cách để hoa dưa hấu và chuẩn bị thụ phấn.
Thường thì khi cây dưa hấu nó cao được khoảng 50 cm thì nó bắt đầu ra hoa rồi, nhưng mình sẽ ngắt bỏ hết những cái hoa này đi. Cây dưa hấu nó còn nhỏ mà mình cho ra hoa đậu trái sớm quá thì cây dưa hấu đó nó không đủ sức nuôi trái, nó không thể nào nuôi trái to được nha. Mình muốn cho cây dưa hấu mình nó ra được nhiều trái, cái trái nó to đạt trọng lượng á, thì trước tiên mình phải ngắt bỏ hoa đi, mình dưỡng cho cây khỏe trước đã. Khi nào cây dưa hấu nó bò được tới chạm vàng và cây dưa hấu mình đếm được 18 cái lá to thì mình bắt đầu để hoa được rồi. Một cây dưa hấu khỏe là một cây dưa hấu có nhiều lá, cái lá nó phải to, xanh, dày, chắc, khỏe. Và khi cây dưa hấu có nhiều cái lá to, diện tích lá càng lớn thì sẽ quang hợp được nhiều dinh dưỡng hơn. Và vì nhiệm vụ của bộ lá là quang hợp dinh dưỡng, trao đổi chất, vận chuyển chất, bộ lá phải khỏe thì cây dưa hấu mới phát triển tốt và ra được nhiều hoa, đậu được nhiều trái. Nhìn tổng quan một vàng dưa mình thấy cây có nhiều lá nè, bộ lá xanh dày chắc khỏe thì chắc chắn cái vàng dưa đó sẽ sai quả và quả sẽ rất là to. Rồi để cho cái vàng dưa hấu nó có được một cái bộ lá đẹp như vậy thì mình phải phun phòng bệnh thường xuyên để bảo vệ cho cái bộ lá nó không bị côn trùng cắn phá. Ngoài ra thì mọi người phải kết hợp bón phân đúng hàm lượng, liều lượng thì cây dưa hấu mình nó mới phát triển toàn diện được nha. Ở trong cái video cách trồng dưa hấu có một câu hỏi mà mọi người hỏi mình rất là nhiều là vì sao cây dưa hấu mỗi cây chỉ để một trái thôi mà mình phải nuôi 2 chèo. Một cây dưa hấu mình chọn 2 nhánh chính cho nó bò lên vàng nhưng mình chỉ nuôi một trái thôi, còn một cái chèo còn lại không nuôi trái thì để làm gì? Một nhánh chính dưa hấu sẽ không đủ lá để nuôi trái, mình nuôi 2 nhánh để cho cây dưa hấu đủ lá để nuôi trái. Như cái lá dưa lưới nó to thì mình chỉ cần một nhánh chính là được rồi, còn với cây dưa hấu cái lá nó nhỏ vậy nè thì mình cần có nhiều lá hơn. Và khi mình nuôi 2 nhánh chính vậy thì 2 nhánh này đều ra trái thì mình sẽ có nhiều sự lựa chọn trái hơn. Ví dụ như nhánh này cái trái nó bị méo thì nhánh kia còn lại trái đẹp. Chứ mình nuôi một nhánh thôi, lỡ cây này nó chỉ ra trái méo thôi thì mình sẽ không có sự lựa chọn nhiều. Tiếp theo thì mình sẽ cắt bỏ hết những cái chèo phụ này. Đây là chèo phụ nè mọi người. Cứ mỗi một cái nách lá thì nó sẽ ra một cái chèo phụ. Những cái chèo này thì mình sẽ cắt bỏ hết đi, đừng có giữ lại một cái chèo nào hết. Cái chèo này mà mình không cắt bỏ thì nó cũng sẽ bò dài ra, và nó bò dài ra như vậy thì nó sẽ hút rất là nhiều dinh dưỡng. Một cây dưa hấu mà mọi người chỉ cần nuôi 2 cái chèo này thôi thì cái trái dưa hấu nó sẽ bị nhỏ liền, vì cái dinh dưỡng nó chi phối ra nuôi những cái chèo không cần thiết này đó mọi người. Mình chỉ cắt bỏ chèo phụ thôi nha, còn 2 cái thân chính mà mình chọn cho nó bò lên vàng thì mình vẫn cho nó bò dài ra, vẫn giữ nguyên phần ngọn, không được cắt ngọn nha mọi người. Mấy cái chèo phụ này thì nó sẽ ra liên tục nha, ra từ gốc lên tới ngọn luôn. Chỗ cái nách lá nào nó ra rồi thì nó không ra nữa, còn những cái chỗ nách lá mà nó chưa ra thì nó lại tiếp tục ra nha. Cho nên cái việc cắt chèo này thì mọi người phải làm hàng ngày nha. Thấy cái chèo nách nó vừa nhú ra thì mình cắt liền đi, đừng có cho nó bò dài ra như cây của vườn mình. Do mình bận đó mọi người, mình để cây nó bò dài ra vậy đó, nó hao dinh dưỡng dữ lắm. Trước sau gì mình cũng phải cắt bỏ, mình cắt càng sớm càng tốt cho cây đỡ hao dinh dưỡng nha mọi người. Cây dưa hấu này mình chưa thụ phấn mà nó đã đậu được trái nè mọi người, nhờ ong bướm trong vườn mình nó thụ phấn giúp đó. Tiếp theo thì mình sẽ đi thụ phấn. Trước khi thụ phấn thì mình sẽ đếm lá, mình đếm từ gốc hướng về phần ngọn á. Cây dưa hấu được khoảng 18 đến 20 lá thì mình bắt đầu cho ra hoa và thụ phấn được rồi. Cách đếm lá thì mọi người bỏ mấy cái lá nhỏ sát gốc đi, mình đếm mấy cái lá to thôi. Bây giờ mình sẽ đếm nha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Vừa chạm vàng là đúng y 18 lá luôn đó mọi người. Rồi từ lá số 18 hướng về phần ngọn nó ra bao nhiêu hoa thì mình sẽ giữ lại hết, mình thụ phấn cho những cái bông hoa đó. Rồi từ lá 18 hướng về phần gốc nó ra bao nhiêu hoa thì mình sẽ ngắt bỏ hết. Trước khi thụ phấn thì mình cần xác định đâu là hoa đực, đâu là hoa cái. Hoa cái là cái hoa nó có cái trái phía dưới hoa đó. Còn cái hoa mà dưới hoa nó chỉ có cuốn thôi, như cái hoa này là hoa đực nè. Để thụ phấn thì mình sẽ hái cái bông hoa đực này xuống, lúc hái thì mọi người hái luôn cái phần cuốn để có chỗ mình cầm mình thụ phấn nha. Rồi tiếp theo thì mình sẽ xé bỏ hết cánh hoa để mình giữ lại cái nhụy hoa. Mình lấy cái nhụy hoa đực mình chấm phết vào trong cái nhụy hoa cái. Mình chấm phết làm sao mà để cho phấn bên nhụy hoa đực nó rớt qua nhụy hoa cái càng nhiều càng tốt. Để cho hoa cái dễ đậu trái thì vườn nhà mình mà có nhiều hoa đực thì 2 đến 3 bông hoa đực mình sẽ thụ cho một bông hoa cái.
Còn như ít hoa đực quá thì một bông hoa đực mình thụ với một bông hoa cái, hoặc là một bông hoa đực mình sẽ thụ với 2 bông hoa cái. Sau khi thụ phấn xong tầm 1-2 ngày, trái nào mà nó đậu thì nó sẽ phình to ra bằng ngón tay cái vậy nè, hoặc là to hơn một chút nữa. Còn trái nào nó teo tóp, nó không phình to ra được là trái đó đã hư rồi đó mọi người. Nếu cây dưa hấu mà nó nhiều trái bị teo quá thì mình sẽ thụ tiếp nha, thụ đến khi nào cây dưa hấu mình nó đậu được 2-3 trái thì thôi. Mọi người thấy vườn mình có nhiều ong không? Ong mật đó mọi người, nó tới nó thụ phấn giúp mình á. Cái dàn dưa hấu này hầu như là mình không có thụ phấn luôn á, vì vườn mình có rất là nhiều ong. Và cái giống dưa hấu này nó cũng dễ đậu trái nè mọi người. Ở các vườn dưa lớn á, người ta cũng không có thụ phấn tai, ít thụ phấn tai lắm. Để đỡ cho tốn tiền nhân công á, thì người ta sẽ nuôi ong. Khi nào tới ngày thụ phấn người ta sẽ thả ong vô vườn cho ong nó thụ phấn, cho đỡ tốn tiền nhân công á mọi người. Những cái trái dưa nào nó thon dài, nó có cái cuống to mập vậy nè, nó không bị méo thì mình sẽ chọn lấy nha. Như trái dưa này nó hơi méo nè thì mình sẽ cắt bỏ đi. Và trước khi cắt bỏ thì mọi người để ý xem coi cái dây dưa này nó còn trái nào không. Nếu còn trái đẹp thì mình mới bỏ trái này, còn như cây dưa này không có trái nào hết thì mình sẽ giữ lại cái trái này nha. Cây dưa này nó có 3 trái mà trái nào cũng méo hết mọi người. Mấy cái trái này mình bón phân thì nó cũng to lên được, nhưng nó không to được bao nhiêu, mình nên cắt bỏ đi. Mà trước khi cắt bỏ thì mọi người nhìn về cái phần ngọn, coi cây dưa này cái ngọn nó còn phát triển tốt không, nó còn khả năng ra hoa nữa không. Nếu như nó không còn khả năng ra hoa nữa thì mình sẽ giữ lại mấy cái trái này. Còn nếu như cây dưa mình nó còn khả năng ra hoa, cái ngọn nó còn phát triển tốt thì mình sẽ cắt bỏ trái này và mình thụ phấn để lấy trái mới. Trái dưa hấu này đẹp ghê cho mọi người, nó thon dài mà cái phần cuống nó cũng to mập nữa. Cái chèo nào nó ra 2 trái sinh đôi vậy nè mọi người thì mình ngắt bỏ bớt một trái đi nha. Mỗi cây dưa hấu thì mình chọn giữ lại một trái đẹp nhất, trái nào thon dài có cái phần cuống mập mạp nè, trái không bị méo thì mình sẽ chọn giữ lại. Còn đâu đó những trái méo, trái xấu thì mình cắt bỏ hết đi. Mỗi cây dưa hấu chỉ giữ lại một trái thôi nha mọi người. Và sau khi mình chọn trái xong rồi thì mình sẽ dùng túi vải không dệt mình bao trái lại, bao từ lúc trái còn nhỏ cho đến khi thu hoạch luôn. Rồi sau khi chọn trái xong rồi thì mình sẽ bấm bỏ ngọn của 2 cái dây mà mình đã chọn nuôi trái đó. Ở cái đoạn bấm ngọn này mọi người nghe cho kỹ rồi làm cho đúng nha. Thường ở các vườn dưa lớn thì người ta sẽ bấm ngọn khác với vườn sân thượng. Ở các vườn dưa lớn thì cây dưa hấu người ta đã đẹp sẵn rồi vì người ta dùng nhiều phân thuốc. Thường thì sau khi chọn trái xong người ta sẽ đếm từ trái hướng về phần ngọn, người ta sẽ giữ lại thêm 4 lá nữa. Rồi giờ mình sẽ đếm cho mọi người xem nha. Và đây là cái trái mà mình đã chọn nè, mình sẽ đếm thêm là 1, 2, 3, 4 đó, rồi mình sẽ cắt tại chỗ này nha. Rồi từ cái chỗ cắt này nè, hướng về phần ngọn nó có bao nhiêu lá thì mình cũng không quan tâm, mình sẽ cắt bỏ hết luôn. Và cách cắt ngọn chừa lại 4 lá này thì chỉ áp dụng cho những cây dưa hấu khỏe, có bộ lá nhiều và bộ lá to dày chắc khỏe. Và trước khi cắt người ta cũng đã tính toán rồi, cái số lượng lá đó là vừa đủ nuôi cho cái trái dưa hấu nó to rồi, nên không cần phải chừa nhiều lá nữa. Nếu như cái phần ngọn mình chừa nhiều lá quá, cái ngọn mình cứ để vươn dài hoài thì dinh dưỡng nó sẽ tập trung ra phần ngọn, nó làm cho trái dưa hấu mình nó không có lớn lên được. Bắt buộc người ta sẽ cắt bỏ phần ngọn đi để dinh dưỡng nó dồn lại, nó tập trung vào, làm cho cái trái dưa hấu nhanh to. Còn với những cây dưa hấu mà nó ít lá hoặc là lá nó nhỏ, nó không có được phát triển tốt cái bộ lá thì mọi người không được cắt ngọn kiểu như vậy nha. Rồi với những cây dưa hấu thiếu lá, cái bộ lá nó không có được phát triển tốt như vậy thì mọi người chỉ cần ngắt bỏ một chút xíu chỗ phần ngọn thôi, chứ không có cắt bỏ nhiều lá, vì mục đích mình muốn giữ lại nhiều lá để nuôi trái mà. Nhiều lá quá cũng không tốt mà ít lá quá cũng không được nha mọi người. Và sau khi thụ phấn được khoảng 5 ngày, trái dưa hấu của mình bây giờ nó cũng to khoảng bằng trái chanh rồi, thì mình bắt đầu bón phân để thúc cho trái dưa hấu nhanh to. Ở giai đoạn mà mình muốn trái dưa hấu lớn nhanh thì mọi người dùng phân hữu cơ kết hợp với vô cơ. Hữu cơ thì mọi người có thể dùng phân cá nè, phân gà viên, phân bã đậu, phân bánh dầu. Còn phân vô cơ thì mọi người dùng cho mình phân NPK có hàm lượng là 20, 20, 15 mà đầu video mình đã chia sẻ mọi người cách dùng rồi đó. Phân NPK với hàm lượng này thì nó sẽ có tác dụng giúp cho cây nhanh lớn và trái nhanh to. Phân NPK này mọi người dùng của hãng nào cũng được, chứ không nhất thiết là dùng cái hãng giống y như mình. Mọi người chỉ cần nhìn lên cái hàm lượng này, nó có chữ NPK 20, 20, 15. Số 20 đầu tiên là đạm, nó sẽ giúp cho trái dưa nhanh to đó. Còn số 20 ở giữa là lân, nó giúp cho cây khỏe rễ.
Và số 15 cuối cùng là kali. Kali thì nó sẽ giúp cho cây dưa hấu và cái phần vỏ của trái dưa hấu được cứng chắc. Ngoài ra thì kali nó cũng sẽ giúp cho trái dưa hấu có vị ngọt đậm đà và màu sắc đẹp. Phân NPK là một loại phân dạng viên nén tan chậm, cho nên trước khi dùng thì mọi người nên ngâm phân với nước, ngâm qua đêm hoặc là ngâm vài tiếng đồng hồ cũng được. Rồi trước khi tưới thì mọi người nên bóp cho cái hạt phân nó tan ra, nó hòa quyện vào trong nước rồi mình tưới vào trong đất thôi. Và khi dùng phân NPK này mọi người phải dùng đúng liều lượng và dùng đúng giai đoạn, chứ không phải muốn dùng là dùng. Mọi người hay hỏi mình ở cái giai đoạn mà mình muốn trái dưa hấu lớn nhanh này nè, mình không dùng phân NPK được không? Được nha mọi người. Trong phân NPK nó có những thành phần mà trong phân hữu cơ không có. Mình dùng phân NPK là mình để bổ sung thêm những cái thiếu hụt trong phân hữu cơ. Nếu như mình dùng phân NPK trong giai đoạn này thì trái dưa hấu mình nó sẽ lớn nhanh hơn, nó đạt trọng lượng hơn so với mình dùng hoàn toàn phân hữu cơ. Và nếu như mọi người dùng phân hữu cơ mà với hàm lượng đạm quá cao mà không có phân kali thì trái dưa hấu mình rất dễ bị nứt. Vì nhiệm vụ kali thì nó làm cho cái thành vách bên ngoài của trái dưa hấu được cứng chắc, cái phần vỏ nó cứng chắc thì mọi người bón phân với hàm lượng đạm cao thì trái dưa của mình nó cũng không bị nứt. Và những lúc gặp thời tiết bất lợi, mưa nhiều, mưa liên tục nhiều ngày, trái dưa hấu mình nó ngậm nước no mà không có kali thì trái dưa hấu mình rất dễ bị nứt nha mọi người. Và kali cũng sẽ giúp cho trái dưa hấu có màu sắc đẹp và có vị ngọt đậm đà. Trái dưa hấu hôm nay cũng được 20 ngày sau thụ phấn rồi. Với cái giống dưa hấu Hắc Mi Nhân này, sau thụ phấn 35 ngày thì trái dưa hấu sẽ chín. Và sau thụ phấn 20 ngày thì mọi người cách ly hoàn toàn phân vô cơ và thuốc. Và từ đây tới ngày thu hoạch còn 15 ngày nữa, mọi người không cần bón thêm bất cứ loại phân thuốc nào. Để chia sẻ cho đúng kỹ thuật thì 15 ngày cuối này mình cần phải bón thêm phân kali để trái dưa hấu có màu sắc đẹp và có vị ngọt đậm đà. Trong quá trình chăm sóc cây dưa hấu mình có dùng phân NPK, trong phân NPK đã có kali rồi thì trái dưa hấu mình cũng đã ngọt rồi và màu sắc cũng đã đẹp rồi. Và cái giống dưa hấu Hắc Mi Nhân này nó rất là dễ ngọt, cho nên ở giai đoạn cuối này mọi người cách ly hoàn toàn phân thuốc luôn, không cần bón thêm gì nữa nha mọi người. Và ở 15 ngày cuối này mình sẽ cách ly hoàn toàn để cho trái dưa hấu mình nó được sạch, nó không tồn đọng bất cứ loại phân thuốc hóa học nào. Và khi trái dưa hấu được khoảng 100 đến 200 gram thì mọi người nên làm võng để treo trái dưa hấu lên, hoặc là mọi người có thể làm giỏ treo như mình nè. Và mình cũng có video chia sẻ cách làm giỏ treo rồi đó mọi người. Cuốn dưa hấu thì nó dễ đứt lắm chứ không có dai như cuốn dưa lưới, chỉ cần gió to một chút xíu thôi là rụng hàng loạt liền. Rồi hôm nay thì trái dưa hấu cũng được khoảng 30 ngày sau thụ phấn. Để trái dưa hấu có vị ngọt đậm đà và có màu sắc đẹp thì trong khoảng thời gian 5 ngày sau thu hoạch mọi người nên cắt nước hoặc là giảm cái lượng nước tưới đi. Cắt nước có nghĩa là mình tạm thời ngưng không cho cây uống nước nữa tầm vài ngày, hoặc là mọi người chỉ cho uống cầm chừng cho cây dưa hấu nó sống thôi chứ không tưới nhiều trong giai đoạn này. Rồi sau khi thu hoạch được trái đợt đầu xong rồi, nếu như mọi người muốn cho cây ra tiếp trái đợt 2, đợt 3 thì sau khi thu hoạch xong mọi người tưới nước trở lại, mọi người bón phân NPK nè, bón phân hữu cơ, phân bò, phân gà gì cũng được hết trơn á, bón như lúc đầu mình chia sẻ rồi đó. Rồi mọi người cũng phun phòng bệnh cho cây, tưới nấm Trichoderma vào trong đất để phòng bệnh dưới đất. Mình cứ làm vậy đó, cây dưa hấu nó còn khỏe là nó còn tiếp tục ra trái, nó sẽ ra cho mình thêm 1-2 lần trái nữa, nhưng trái đợt sau thì sẽ nhỏ hơn trái đợt đầu. Có cái đoạn này rất quan trọng mà lúc nãy mình nói thiếu, bây giờ mình sẽ bổ sung thêm. Ở cái giai đoạn mà cây chuẩn bị ra hoa và thụ phấn, ở cái đoạn mà lá 18 bắt đầu mình để hoa đó mọi người, thì mình tạm thời ngưng bón phân phun thuốc. Ở cái giai đoạn cây ra hoa đậu trái thì mọi người không bón phân cũng không phun thuốc gì luôn. Ở giai đoạn cây đang ra hoa và tạo mầm hoa, nếu như mọi người bón phân với hàm lượng đạm quá cao thì sau khi thụ phấn xong cái trái của hoa cái nó rất là khó đậu. Rồi nếu như mọi người phun thuốc trong giai đoạn cây ra hoa đậu trái này sẽ làm ảnh hưởng đến chất lượng của hạt phấn. Cho nên muốn bón phân phun thuốc gì thì mọi người nên làm trước khi chuẩn bị cho cây ra hoa, và trong giai đoạn thụ phấn thì mọi người tạm ngưng hết tất cả phân thuốc. Hôm qua thì mình đã thu hoạch dưa hấu rồi, do mưa quá nên mình không có quay lại cho mọi người xem.
Thường với những giống dưa hấu khác á, sau thu hoạch xong thì mình để khoảng 2-3 ngày cho trái dưa hấu nó xuống đường thì mình ăn trái dưa hấu nó mới có vị ngọt và có cái màu sắc đẹp. Còn như vừa hái xuống mà mình cắt ra mình ăn liền á, thì trái dưa hấu mình nó có vị hơi chua và nó không có được ngọt lắm. Nhưng với giống dưa hấu Hắc Mỹ Nhân này á, sau khi thu hoạch xong thì mình sẽ cắt ra ăn liền và mình thấy cũng rất ngon và ngọt, màu sắc cũng rất là đẹp luôn mọi người. Với cái giống dưa hấu Hắc Mỹ Nhân này á, sau khi mình thu hoạch xong mà cây còn khỏe nó sẽ ra trái tiếp. Một chút nữa mình sẽ quay cho mọi người xem những cái cây dưa hấu mà nó ra tiếp trái đợt 2, đợt 3 nha. Mấy ngày nay chỗ mình mưa mình không có cắt nước được nè, và vừa hái xong là mình cắt cho mọi người xem luôn thì mọi người thấy là trái dưa hấu mình rất là đỏ đẹp và cái vị ngọt nó đậm đà lắm, không có lạc chút nào luôn nha mọi người. Cái trái dưa hấu này là một cây ra 2 trái nè, do mình không thấy mình không cắt bỏ để nó nuôi 2 trái thành ra cái trái bị nhỏ. Một trái tầm 1 kg, hơn 1 kg một chút xíu à mọi người. Cái giống dưa hấu này vỏ mỏng mà nó có màu đỏ tươi gì đó, ăn có vị ngọt đậm đà ngon lắm mọi người. Cũng một nắng hai sương mới thu gặt được thành quả ngọt ngào như vậy. Giờ thì đến lúc hưởng thụ thành quả rồi, mình mời mọi người ăn dưa hấu cùng với mình nha. Nó ngọt ngon lắm mọi người. Dưa hấu nhà mình tự trồng á, cái vị ngọt nó đậm đà mà nó ngon hơn dưa ngoài chợ nhiều lắm. Mình cắt thêm trái nữa nha. Ăn xong trái dưa này rồi mình sẽ dẫn mọi người đi hái dưa hấu ngọn. Hồi nãy mình quên chia sẻ mọi người cách nhận biết trái dưa hấu bằng tua cuốn. Nếu như mọi người quên ngày thì mình sẽ nhìn vào trái dưa hấu mình biết trái dưa hấu đã chín chưa nha. Một chút xíu nữa mình sẽ nói thêm nha mọi người. Hồi nãy mình quên chia sẻ mọi người, lỡ như mọi người quên ngày thụ phấn của mình thì cũng có cách nhìn tua cuốn để biết coi trái dưa hấu mình nó chín hay là chưa nha. Một chút xíu nữa mình chia sẻ sau nha mọi người. Và đây là dàn dưa hấu Hắc Mỹ Nhân ra trái đợt 2 nè. Với cái lần ra trái đợt 2 này mình không có bón nhiều phân và mình cũng không có phun phòng bệnh luôn. Mình bận quá, mình chỉ cho cây ăn một ít phân gà và một ít phân dơi thôi. Còn phun phòng bệnh thì mình không có phun lần nào hết. Cho nên cây dưa hấu của mình đã bị bọ trĩ và đã bị hút chích khô hết lá rồi. Hôm qua chỗ mình gió quá, mình không treo trái, dưa rụng hết mấy trái nè mọi người. Dưa mình cũng chín hết trơn rồi, giờ cũng thu hết được rồi đó, tới ngày rồi, nhưng do mình bận quá mình để treo toàn ten đó chứ mình chưa có hái. Rồi nếu như mọi người quên ngày thụ phấn, không nhớ ngày nào trái dưa nó chín thì mọi người xem tua cuốn trên trái dưa nha. Một cái tua cuốn gần ngay cuốn trái dưa và một cái tua cuốn kế bên. Cái tua cuốn kế bên nó hướng về phần ngọn á. Hai cái tua cuốn này nó hơi khô á là trái dưa mình đã chín rồi, vừa chín tới. Còn nếu như hai cái tua cuốn này nó khô queo luôn á thì trái dưa nó chín quá ngày rồi. Như hai cái tua cuốn này nè là trái dưa nó vừa chín tới đó mọi người, như vậy là mình thu hoạch được rồi. Như cái tua cuốn trái dưa này nó khô quá nè mọi người, trái dưa này nó đã chín quá ngày cũng tầm 7 đến 10 ngày đó. Những trái dưa mà nó chín quá ngày thì ăn thì nó cũng ngon thôi, nhưng bên trong nó hơi rỗng ruột. Mình trồng mình ăn có quá ngày chút xíu cũng không sao, mà mình trồng để bán mà những trái dưa bị quá ngày vậy thương lái nó không có chịu mua. Nếu mà có mua thì mua giá rẻ lắm. Và khi mình tách trái dưa hấu ra mà bên trong ruột trái dưa hấu nó có những cái khoảng trống như vậy là trái dưa hấu mình đã chín quá ngày rồi đó. Dưa hấu đợt 2 thì vỏ nó hơi dày. Mình trồng theo kiểu mà không phân thuốc này thì trái nó được như vậy là mừng rồi mọi người, có trái ăn là mừng rồi. Mình trồng dưa hấu mà không có phân thuốc thì cây bệnh đủ thứ hết. Mình trồng được về đích an toàn, được có trái ăn là coi như hên lắm đó mọi người. Chứ dưa hấu mà không có thuốc thì khó trồng lắm. Mình mời mọi người ăn thêm một trái dưa này nữa rồi mình sẽ kết thúc video tại đây. Video dài quá rồi mọi người ơi. Trong quá trình làm video có gì thiếu sót thì mọi người hãy nói cho mình biết dưới phần bình luận, mình sẽ khắc phục trong những video tới.
Mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video mới đầy đủ và chi tiết hơn.